Sau kỳ thi đại học, bố mẹ đưa tôi và chị Vãn Vãn đi du lịch tự lái, nhưng chúng tôi gặp tai nạn xe ở khu vực hoang vu. Đành phải đi bộ để tìm kiếm sự giúp đỡ. Tuy nhiên, chị Vãn Vãn và anh học khóa trên đi cùng. Ta lén lấy hết vật dụng và bỏ trốn trong đêm. Bố mẹ tôi vì vậy mà mất mạng. Tôi may mắn sống sót và đuổi kịp hai người đó, nhưng bị chị Vãn Vãn và anh khóa trên đánh đến mất. Lúc mở mắt ra, tôi nhận ra mình đã quay lại đêm xảy ra tai nạn. Nhìn thấy Vãn Vãn và người bạn đồng hành đang chuẩn bị trốn đi cùng đồ vật dụng. Tôi định nhặt một viên đá làm vũ khí để ngăn cản bọn họ. Nhưng bất ngờ thấy bố mẹ tôi đột nhiên đứng bật dậy trước tôi. Cả hai hét lên. Các người đúng là lũ vô ơn, để lại hết đồ vật. Tôi chợt nhận ra, có lẽ bố mẹ tôi cũng đã tái sinh như tôi. Hãy để lại vật dụng. Khoảnh khắc đó, tôi nhận ra, có lẽ bố mẹ tôi cũng đã tái sinh giống như tôi. Dưới ánh trăng, tôi thấy cặp đôi xấu xa phía trước run bần bật vì sợ hãi. Tay họ làm rơi hết vật dụng xuống đất. Không nghĩ ngợi gì, họ lập tức cúi xuống nhặt lại. Các người là lũ vô ơn. Tôi đối xử với các người không tệ. Vậy mà các người lại định lấy trộm vật dụng. Muốn để chúng tôi chết đói à? Ngay lúc đó, khi nhớ lại vẻ tàn nhẫn của Lâm Vãn Vãn và Cố Minh trong kiếp trước, tôi lo rằng họ sẽ làm hại bố tôi, nên lập tức đuổi theo. Bố nhìn thấy tôi chạy tới, ánh mắt lộ ra sự bất ngờ. Không kịp giải thích, tôi lao tới, đẩy thẳng anh khóa trên Cố Minh xuống đất. Đồ khốn, dám cầm vũ khí định tấn công bố tôi. Tôi đánh Cố Minh tới tấp. Khi đẩy ngã Cố Minh, sự tức giận trong tôi được giải tỏa. Tôi liên tục tung nắm đấm vào mặt anh ta, như cơn mưa không dứt. Đối diện với cú đấm của tôi, Cố Minh chỉ có thể dùng tay che mặt. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Bọn tôi không định lấy trộm vật dụng đâu. Vãn Vãn, nếu cô không ngăn em họ Cố lại, tôi sẽ bị đánh hết nhìn thấy mặt trời đó. Cậu phát điên thật rồi sao? Tôi dừng tay. Ác liệt nhìn chằm chằm Lâm Vãn Vãn dưới ánh trăng, ánh mắt tôi hung dữ như sói. Lâm Vãn Vãn sợ đến mức tay buông lỏng, còn lùi lại nửa bước. Nước mắt cô ta cũng rơi ra vì sợ hãi. Cậu định làm gì? Không lẽ cậu muốn giết Cố Minh sao? Tôi muốn làm gì à? Hình như không chỉ muốn đánh Cố Minh, mà còn muốn đánh cả cô nữa. Nếu không có bọn họ, gia đình tôi kiếp trước đâu đến mức thê thảm như vậy. Lâm Vãn Vãn khi nhìn thấy dáng vẻ hiện tại của tôi, vốn đã chột dạ, giờ càng thêm hoảng sợ. Hai chân mềm nhũn, ngã phịch xuống đất. Lúc này, bố tôi bước tới. Lâm Du Thần phát điên rồi. Em ấy muốn giết con và Cố Minh. Ba mẹ luôn đối xử rất tốt với Lâm Vãn Vãn. Mỗi lần làm sai điều gì, chỉ cần cô ta làm đúng là được tha thứ. Lâm Vãn Vãn nghĩ lần này tôi chắc chắn bị trách phạt. Nhưng bố tôi bất ngờ đá cô ta một cú, quát lên một tiếng, đâu không hiểu chuyện. Mày chỉ là một vô ơn, muốn ôm hết vật tư bỏ trốn. Muốn để chúng tôi mất vì bị cóng à? Tại sao đá con? Rõ ràng là Du Thần sai trước mà. Sao mọi người lại phạt con? Dựa vào đâu chứ? Dựa vào việc mắt tôi không mù. Mày và cái thằng kia định ôm hết vật tư bỏ trốn đúng không? Lâm Vãn Vãn bị quát đến sững sờ, không dám tin. Thái độ của bố tôi thay đổi 180 độ. Cô ta chỉ có thể quay qua nhìn mẹ tôi. Cô chú à, con chỉ muốn cùng Cố Minh kiểm tra vật tư một chút, để tiện sắp xếp tiếp theo. Nhìn xem, cả chú và Du Thần đều quá đáng thế này. Không ai để ý lời cô ta nói. Sau khi đấm Cố Minh, tôi đứng dậy, nhặt lại vật tư cùng bố mẹ. Anh. Sau kỳ thi, ba mẹ đưa tôi và chị Vãn Vãn đi du lịch tự lái. Nhưng chúng tôi lại gặp tai nạn xe ở khu vực hoang vu, chỉ còn cách đi bộ tìm viện trợ. Thế mà chị Vãn Vãn và người anh khóa trên đi cùng lại định trộm hết vật tư, rồi lèn đi trong đêm. Nhìn thấy chị họ và anh khóa đang lén lút lấy đồ, tôi vừa định hét lên thì ba mẹ đột nhiên lao ra ngăn cản hai người họ. Mẹ tôi còn tát mạnh một cái vào mặt chị Vãn Vãn. Lâm Vãn Vãn, kiểm kê vật tư mà cần phải lén lút giữa đêm sao? Rõ ràng các người định lấy hết mọi thứ rồi.
Chúng tôi không phải người mù. Đừng xem chúng tôi là kẻ ngốc. Đau quá. Đau quá, chú. Chú vừa đá làm cháu bị nội thương rồi. Nhưng không ai quan tâm đến chị ta. Tôi không dừng tay. Đánh mạnh vào người Cố Minh rồi. Đứng dậy cùng ba mẹ nhặt lại những vật tư rời vãi. Sau khi xác nhận không mất thứ gì, cuối cùng chúng tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Tôi và bố mang vật tư rời đi. Còn về phần chị họ muốn làm gì thì tùy. Dựa vào chiếc bật lửa trong vật tư, tôi tìm lại cành khô và châm lại lửa. Cảnh này thật hấp dẫn, trong ánh lửa lắc lư. Tôi và bố mẹ nhìn nhau. Biểu cảm của họ phức tạp. Hình như có rất nhiều điều muốn nói với tôi. Có lẽ vì trước đây quá quan tâm đến cảm xúc của mẹ Lâm, đã bỏ qua cảm nhận của tôi. Họ cảm thấy có lỗi với tôi. Bố mẹ thực ra đã sống lại rồi. Con cũng là bảo bối. Xin lỗi vì trước đây quá quan tâm đến cảm xúc của chị họ, mà quên mất phải yêu thương con nhiều hơn. Con biết bố mẹ yêu con, bởi vì con cũng là người sống lại. Kiếp trước ba hy sinh bản thân vì đàn sói, hay là mẹ cố gắng tìm nước để cho con uống. Hai cảnh đó con sẽ không bao giờ quên. Có thể ba mẹ không giỏi bày tỏ, nhưng con thật sự cảm nhận được. Giờ không còn sớm nữa. Ba mẹ nghỉ ngơi đi, để con canh đêm. Con sẽ canh đêm. Lúc này, không xa, hai bóng người đang lén lút nhìn chằm chằm. Để đảm bảo an toàn, canh đêm là việc cần phải làm. Vì có tôi canh đêm, Lâm Vãn Vãn và Cố Minh không còn dám động vào vật tư. Trời còn chưa sáng. Nhân lúc Lâm Vãn Vãn và hai người chưa tỉnh, tôi đánh thức ba mẹ. Tôi ra hiệu cho ba mẹ nhìn Lâm Vãn Vãn và Cố Minh đang ngủ. Ra hiệu im lặng. Trước khi họ tỉnh dậy, chúng tôi đã rời đi, cứ bỏ lại Lâm Vãn Vãn và Cố Minh, hai kẻ vô ơn. Vật tư ban đầu phải tiết kiệm từng chút, giờ lại trở nên dồi dào. Có vũ khí trong tay, cũng dễ dàng đi săn. Đi suốt 3 ngày, chúng tôi đã gần đến trạm cứu trợ tiếp theo. Đêm thứ tư, tôi bắt được một con rắn không độc, lập tức nướng trên lửa. Không ngờ con tôi lại có tài năng lớn đến thế. He he, tôi thường xem các chương trình sinh tồn hoang dã, nên cũng học được chút ít. Xin lỗi, tiểu thần, mẹ thường quá nghiêm khắc với con. Đôi khi còn đối xử với con không bằng với Lâm Vãn Vãn. Dù sao thì bố mẹ cũng muốn con thừa kế gia sản. Lẽ nào tôi lại chẳng biết gì sao? Phải cảm ơn sự nghiêm khắc của bố mẹ. Không thì sao tôi có thể vào được Đại học Thanh Bắc? Cả nhà tôi trò chuyện vui vẻ. Không khí ấm áp hơn trước rất nhiều. Nhưng vào lúc này, có hai bóng người xuất hiện. Lại là Lâm Vãn Vãn và Cố Minh. Không ngờ bọn họ còn sống. Chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, hai người vốn rất xinh đẹp giờ đã gầy guộc, chỉ còn da bọc xương. Khóe miệng còn dính máu. Có lẽ do may mắn lấy được một con vật chết và ăn sống. Lại là các người, đồ vô ơn. Chạy trốn thì thôi, còn lấy hết vật tư của chúng tôi. Tôi liếc nhìn Lâm Vãn Vãn, không thèm để ý, tiếp tục nướng thịt rắn. Cố Minh ngửi thấy mùi thịt rắn nướng. Họng của Cố Minh liên tục chuyển động. Anh ta nắm tay Lâm Vãn Vãn với vẻ mặt đầy tội nghiệp. Này, tôi đã mấy ngày không ăn đồ nấu chín rồi. Cố Minh, anh đợi ở đây đi. Tôi sẽ đi lấy cho anh ngay. Cô tôi bà ta rất yêu quý tôi. Lâm Vãn Vãn đúng là mặt dày. Cứ nghĩ rằng thứ này cô ta có thể giữ được mạng sống. Nhưng không ngờ đi qua, mẹ tôi đã đuổi cô ta đi ngay lập tức.